重返旧地，却发现此处已被神秘强者占据。一言不合之，现在加玛帝国的萧炎。Thời gian qua đi, bên trong một căn phòng lớn, ở vị trí trung tâm, thanh âm Tiêu Viêm rất nhanh đã liền vang lên nói: Hải lão, một năm nay có tin tức gì về hồn địa không? Từ khi Vân Lăng Tông giải tán, cũng không có chút tin tức nào. Tốt rồi, không ngờ một năm nay, ngài đã đạt tới đấu hoàng đỉnh phong. Cánh cửa đấu tông cũng không còn xa nữa. Tiểu tử, nào có dễ dàng như vậy? Đúng rồi đại ca, hiện giờ Viên Minh thế nào? Cường giả đấu vương có khoảng 40 người, cường giả đấu hoàng cũng gần 10 người. Tộc nhân Tiêu gia có tốt không? Có một tộc trưởng xuất sắc như ngươi nói có thể không tốt được sao? Đại ca, truyền tin tới Già Nam học viện, kêu đám người Tiêu Ngọc hãy trở về đi. Được, tiện đây ta sẽ thông báo để cho nhị đệ không cần tới cứu viện nữa. Đại chiến đã xong, mấy việc sau đó liền giao cho các vị. Viên Minh này giao cho các vị, ta rất yên tâm. Dứt lời, ánh mắt Tiêu Viêm cũng liền trở nên sáng ngời và đầy khí phách. Thời gian qua đi, ở trên đỉnh một ngọn núi, Tiêu Viêm đôi mắt đang khép hờ bỗng dưng mở ra, bởi vì anh ấy cảm nhận được Mị Độ Toa đã tới. Xoay người lại, Tiêu Viêm nhìn thấy thân hình tuyệt vĩ của Mị Độ Toa dần hiện lên. Sau đó, tựa vào vách đá, thanh âm của nàng vang lên nói: Muộn thế này, cô ta còn chưa tới, xem ra ngươi mất công vô ích rồi. Sợ nàng ăn thịt ta sao? Ai biết cô ta nói thật hay giả? Nếu ngươi xong đời, Sa Mạn Đế quốc cũng đi theo. Nghe vậy, Tiêu Viêm cười cười, đang định nói gì thì từ phía xa, thân hình của Tiểu Y Tiên đã nhanh chóng đi tới. Sau đó, thân hình nhẹ nhàng rơi xuống mặt đất, gương mặt xinh đẹp cùng dáng người nhỏ nhắn cũng liền xuất hiện. Thấy Tiểu Y Tiên vừa đến, Tiêu Viêm cũng nhanh chóng tới gần, thanh âm vang lên nói: Cuối cùng, muội cũng tới rồi. Việc giúp quân xảy ra tranh cãi, bởi vậy muội mới đến chậm một chút. Sao thế? Tam Tông không muốn rút lui ư? Đúng vậy, Kim Nhạn Tông cùng Mộ Lan Cốc, hai thế lực này vẫn muốn tham chiến. Đã như vậy, chỉ cần giải quyết xong hai tên đứng đầu, thực lực của bọn chúng sẽ giảm mạnh. Nghe vậy, Tiêu Viêm ngẩn người ra, anh ấy hiểu những lời này của Mị Độ Toa hiển nhiên không sai chút nào. Thế nhưng, trong lúc Tiêu Viêm còn đang trầm ngâm, Mị Độ Toa đã thuấn di tới gần Tiểu Y Tiên. Sau đó, nói vài câu hướng về Tiểu Y Tiên khiêu khích, đấu khí trên người nàng cũng liền bạo nộ. Thế vậy, Tiểu Y Tiên liền đáp: Nếu ta muốn đi, bằng vào ngươi còn không ngăn được ta đâu. Vậy thì cứ thử xem. Dứt lời, đấu khí trên người cả hai đồng thời bạo phát, một đỏ một tím, hai cỗ đấu khí bùng cháy, làm không gian nơi đây trở nên ngột ngạt. Thế vậy, Tiêu Viêm đã ngay lập tức lao tới trước người Tiểu Y Tiên và ngăn cản hai người. Sau đó, anh ấy liền kêu hai nữ tử kia dừng tay. Nhìn về phía Tiểu Y Tiên, thanh âm Tiêu Viêm nhẹ nhàng nói: Viêm minh do ta gây dựng, ta không thể nhìn nó bị hủy diệt. Nhạn Lạc Thiên và Bộ Lan Tam lão sẽ là mối nguy hiểm lớn nhất, vì thế nếu có thể diệt trừ đương nhiên sẽ là tốt nhất. Dù sao hai thế lực kia đối với muội vẫn luôn có ý đồ xấu. Nếu huynh động thủ, muội cũng không can dự. Ở phía xa, nghe thấy lời Tiểu Y Tiên vừa nói, Mị Độ Toa hắng giọng thầm mắng: coi như người thức thời. Nghe vậy, Tiểu Y Tiên không đáp lại, nhìn Tiêu Viêm, nàng nhẹ nhàng nói: Hiện giờ Tam quân đang ở sát biên giới Xúc Vân Đế quốc, huynh muốn động thủ cũng không dễ dàng chút nào. Không sao, việc này giao cho ta. Được, khi nào huynh ra tay thì báo cho ta trước, ta sẽ lấy lý do để bế quan tu luyện. Vậy thì tốt quá, cảm ơn muội. Ta, bây giờ huynh định làm thế nào để giúp ta khống chế ách nan độc thể? Phương pháp phá giải ở trong này. Tuy nhiên, dược liệu được nói đến ở trong này đều cực kỳ khó tìm. Dứt lời, Tiêu Viêm liền đưa ra một quyển trục cho Tiểu Y Tiên xem. Chậm rãi mở ra xem thử, Tiểu Y Tiên đọc qua một lượt thì biết được luyện chế độc đan chi tháp cần có 3 vật liệu trọng yếu nhất. Một là 3 loại dị hỏa, 2 là ma hạch của thiên độc hạt long thú cấp 7, 3 là bồ đề hóa thể tiên. Những thứ này đều rất khó tìm. Bởi vậy, đọc qua những thứ cần thiết để áp chế ách nan độc thể, Tiểu Y Tiên ánh mắt cũng dần ảm đạm. Thấy vậy, thanh âm Tiêu Viêm đã liềm vang lên nói: 3 loại dị hỏa, muội không cần lo lắng, điểm này ta có thể giúp được. Nhưng ma hạch của thiên độc hạt long thú cùng bồ đề hóa thể tiên ta lại không thể giúp. Cái gì? Huynh có 3 loại dị hỏa? Nhìn thấy dáng vẻ của Tiểu Y Tiên, Tiêu Viêm cười, búng ngón tay, một luồng hỏa diễm xanh biếc đột nhiên tuôn ra. Sau đó, ấn ký trên trán mang theo luồng hỏa diễm màu trắng ngà cũng liền lóe sáng. Thế vậy, Tiểu Y Tiên mỉm cười nói: Khó trách huynh có thể đánh thắng cường giả đấu tông. Tuy nhiên, dù cho có 3 loại dị hỏa, thế nhưng hai thứ kia lại rất khó tìm. Vẫn còn tốt hơn là không có hy vọng. Mấy thứ này ta sẽ cố gắng tìm giúp muội. Được rồi, ta sẽ cố gắng tìm kiếm, có thông tin gì sẽ báo cho huynh. Dứt lời, nàng liền đưa cho Tiêu Viêm một mảnh ngọc. Sau đó, thanh âm vang lên nói:
ta phải đi đây, khi nào huynh muốn hành động với hai thế lực kia thì bóp nát mảnh ngọc này, ta sẽ hết sức phối hợp. Dứt lời, nàng liền bước về phía trước. Sau đó, trước khi rời đi, Thanh âm nhẹ nhàng nói: hiện giờ, muội đã biến thành như vậy, huynh còn muốn làm bằng hữu của ta sao? Lời nói năm đó vẫn có nghĩa như trước. Nghe vậy, Tiểu Y Tiên đôi mắt khẽ rung lên, sau đó không nói thêm gì, nàng liền hướng về phía xa rồi từ từ biến mất. Nhìn bóng lưng kia rời đi, Tiêu Viêm thanh âm đã liềm vang lên nói: đi, chúng ta trở về thôi. Cô ta tin được không? Nếu như cô ta lật lọng, chúng ta kết cục sẽ vô cùng bi thảm. Ta tin tưởng cô ấy sẽ không làm như vậy. Hy vọng ngươi không nhìn lầm người. Ngày mai, ngươi theo ta đi một chuyến đến sàn nhân tộc, một vài vị trưởng lão trong tộc muốn gặp ngươi. Gặp ta sao? Tại sao lại như vậy? Các trưởng lão đã thi triển bí thuật lên người ta và phát hiện ra ta không còn là xử nữ. Việc này các trưởng lão muốn thế nào? Dựa theo tộc quy, ngươi phải chịu vạn xà phệ thể. Nhất định phải như thế sao? Ngươi đi mà nói với các trưởng lão. Ngày mai ta sẽ đến tìm ngươi. Chuyện về phục hồn đan ngươi không cần nhớ nữa. Ảnh hưởng linh hồn của thôn Thiên Mãng với ta đã ngày càng yếu. Cô sẽ lấy mạng ta sao? Nếu muốn lấy mạng ngươi, 1 năm qua ta đã làm không biết bao nhiêu lần rồi. Nhớ kỹ, ngày mai ngươi không được kiếm cớ thoái thác. Dứt lời, Mị Độ Toa bóng hình cũng liền biến mất vào hư vô. Còn Tiêu Viêm nhìn bóng dáng kia rời đi, anh ấy cười khổ, cậu vẻ mặt vô cùng bi thảm. Thời gian qua đi, ở bên trong phòng nghị sự, ở vị trí trung tâm, nhìn mọi người, thanh âm Tiêu Viêm rất nhanh đã vang lên nói: các vị, sau khi gặp tông chủ Độc Tông, ta biết được thông tin đám người nhận Lạc Thiên và Mộ Lan Tam Lão vẫn không muốn rút quân. Vì thế, ta quyết định sẽ trà trộn vào đại quân, ám sát hai người đứng đầu này. Chuyện này vô cùng nguy hiểm. Một khi hai người các ngươi phạm sai lầm, Liên minh tam quân chắc chắn sẽ lại một lần nữa tấn công. Đại ca, làm chuyện gì mà không có nguy hiểm? Nếu như chuyện này thành công, đế quốc chắc chắn sẽ bình yên. Vị Độc tông chủ này, ngươi cho rằng thật sự tin được sao? Tin được, vốn trận chiến tranh này là một sự hiểu nhầm. Nếu như lúc trước ta ở Viên Minh, trận chiến này thực sự không cần đánh. Ngươi đã muốn như thế, vậy thì theo ý ngươi đi. Khi ngươi hành động, Viên Minh cường giả cũng sẽ xuất động. Một khi xuất hiện biến cố, lập tức cứu viện. Nghe thấy thanh âm nghiêm trọng của mọi người, Tiêu Viêm mỉm cười nói: mọi người không cần phải lo lắng, chuyện này ta đã tính toán kỹ. Dứt lời, mang theo ánh mắt lạnh lùng, Tiêu Viêm liền nhìn về phía xa với gương mặt tràn đầy sự quyết tâm. Sau đó, nhanh chóng đi ra bên ngoài, Tiêu Viêm liền hướng về phía trước. Thế vậy, Mị Độ Toa cũng đi tới, thanh âm vang lên nói: đi thôi, ta chờ ngươi đã lâu. Được, ta cũng muốn nhìn xem trưởng lão của các ngươi đối phó ta như thế nào. Dứt lời, hai người cùng liền hướng về phía xa bay đi. Thời gian trôi qua, hình ảnh thánh đường của sàn nhân tộc rất nhanh đã xuất hiện. Ở vị trí chính giữa, thân hình mềm mại của Mị Độ Toa rất nhanh đã ngồi xuống. Xung quanh nàng, những vị trưởng lão của sàn nhân tộc cũng đã có mặt. Sau đó, họ liền hướng ánh mắt đầy ẩn ý về phía Tiêu Viêm. Thấy tên kia hướng về mình khiêu khích, thanh âm Tiêu Viêm đã liềm vang lên quát: ngươi là ai? Sàn nhân tộc thống lĩnh Mạc Ba Tư, ngươi là Tiêu Viêm sao? Đúng vậy. Nghe thanh âm của Tiêu Viêm, Mạc Ba Tư kia trong mắt nhất thời hiện lên một tia hung ác, nắm tay đột nhiên nắm chặt. Sau đó, một cỗ sát khí bạo phát, hình ảnh của những con mãng xà cũng lập tức hiện ra. Thế vậy, hỏa diễm trong tay Tiêu Viêm liền bạo phát. Nhìn thấy hỏa diễm, tên trưởng lão sàn nhân tộc vẻ mặt liền biến đổi. Còn Mị Độ Toa, sắc mặt nàng cũng trở nên nghiêm trọng hơn. Quả nhiên những điều nàng lo lắng đã trở thành sự thật. Thấy Tiêu Viêm phản kháng, đám trưởng lão kia đùng đùng nổi giận. Ngay lập tức, lấy thân thể toàn bộ đám trưởng lão làm trung tâm, một cỗ năng lượng màu tím đã ầm ầm bạo phát. Sau đó, bọn họ đồng thời phóng thích ra một đạo trói buộc về phía trước. Nhất thời, một luồng ánh sáng màu tím đã ngay lập tức bao phủ lấy cơ thể Tiêu Viêm. Thấy vậy, Tiêu Viêm giật mình, ánh mắt liền hướng về Mị Độ Toa. Ở vị trí trung tâm, Mị Độ Toa thấy vậy, thanh âm liền vang lên quát: đủ rồi, dừng tay lại cho bổn vương. Mạc Ba Tư, ngươi ngày càng không có quy củ, hắn là khách của sàn nhân tộc, ai cho phép ngươi tùy ý ra tay? Nghe vậy, đám trưởng lão kia không dám làm gì. Cuối cùng, bọn họ chỉ đành cởi bỏ trói buộc cho Tiêu Viêm. Còn Mị Độ Toa, sau khi thấy đám người kia dừng tay, nàng nhìn Tiêu Viêm lạnh lùng nói: đi theo ta. Dứt lời, nàng cũng liền cất bước đi vào bên trong. Thấy vậy, Tiêu Viêm nhanh chân theo cùng Mị Độ Toa đi tới một nơi khác. Đến đây thì hết tập 67/5 Đấu Phá Thương Khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.